top 5 kiểu tóc cho sinh viên chuẩn bị nhập học. Kiểu tóc đầu tiên, kiểu tóc mái tạt ngang tạt dọc. Kiểu tóc thứ hai, Ivy League. Kiểu tóc thứ ba, Sockwit. Kiểu tóc thứ tư, sai cung phát mà đúng cung phát. Kiểu tóc cuối cùng, boy phố layer ăn thuyên.